Kiếp Cầm Ca là một trong những ca khúc nổi tiếng nhất của nhạc sĩ Huỳnh Anh, thuộc dòng nhạc vàng trước năm 1975. Không chỉ là một tác phẩm âm nhạc sâu lắng, bài hát còn là lời tự sự đầy cảm xúc về thân phận người nghệ sĩ và đặc biệt là tình cảm thầm lặng mà Huỳnh Anh dành cho Thanh Nga, nữ hoàng sân khấu cải lương một thời. Cuộc gặp gỡ định mệnh giữa Huỳnh Anh và Thanh Nga bắt đầu từ năm 1961 khi đoàn cải lương Thanh Minh Thanh Nga dựng vở Mưa Rừng. Huỳnh Anh được mời viết ca khúc chủ đề cho vở diễn và ông đã sáng tác bài Mưa Rừng như một món quà dành riêng cho Thanh Nga, người thủ vai chính. Trong quá trình tập luyện, ông thường xuyên hướng dẫn cô hát, từ đó nảy sinh tình cảm. Đến năm 1970, hai người tái ngộ trong bộ phim điện ảnh Loan Mắt Nhung của đạo diễn Lê Dân. Thanh Nga đảm nhận vai chính, còn Huỳnh Anh phụ trách phần nhạc phim. Lúc này, Thanh Nga đang trải qua biến cố tình cảm và Huỳnh Anh trở thành người bạn tâm giao, âm thầm chia sẻ nỗi buồn cùng cô. Dù tình cảm giữa họ ngày càng sâu sắc, nhưng đó vẫn là một mối tình đơn phương. Huỳnh Anh không công khai theo đuổi mà chọn cách thể hiện tình cảm qua âm nhạc, thứ ngôn ngữ ông tinh thông nhất. Trong thời gian quay Loan Mắt Nhung, Huỳnh Anh đã sáng tác bài Kiếp Cầm Ca như một lời nhắn gửi đến Thanh Nga. Ca khúc là tiếng lòng của người nghệ sĩ, phản ánh nỗi cô đơn sau ánh hào quang sân khấu. Khi tiếng vỗ tay tắt đi thì chỉ còn lại nỗi buồn và sự trống trải. Có một câu hát nổi bật, có người ca sĩ khóc đời quạnh hiu đã chạm đến trái tim của bao thế hệ khán giả, bởi nó không chỉ nói về Thanh Nga mà còn là nỗi niềm chung của những người sống bằng nghệ thuật. Kiếp Cầm Ca không chỉ là một bài hát mà là một chương tình cảm lặng lẽ trong cuộc đời Huỳnh Anh. Qua đó, người nghe cảm nhận được sự hy sinh, lòng trân trọng và vẻ đẹp của một mối tình không lời, thứ tình cảm chỉ có thể tồn tại trong âm nhạc và ký ức.